from my window. Sun's coming up like the day before. Cái tranh đợt trước tụi mình làm tranh trên đây thì bây giờ nó đã bị sụp một cái bên móc, nên là giờ mình sẽ đo rồi sẽ gắn lại. Nhưng là cái tường này là thạch cao nên nó cũng hơi dễ sụp mọi người. Hello mọi người, hiện tại độ tuổi U35 thì tụi mình cũng cảm thấy khá là may mắn vì có một cái kênh vlog nhỏ nhỏ để mà tụi mình sharing về những cuộc sống hàng ngày cũng như là những cái chuyến du lịch của tụi mình, và cũng có một cái lượng người theo dõi nhất định. Thì thật ra là lúc đầu tụi mình tính là cái kênh YouTube này sẽ là cái nguồn thu nhập chính của tụi mình, nhưng mà nó trở thành một cái niềm đam mê thôi, một như cái nghề tay trái. Tụi mình quay vlog vào mỗi cuối tuần rất là vui, kiểu như là mong chờ đến cuối tuần này thì tụi mình sẽ quay cái gì, làm những cái hoạt động gì. Thì hy vọng là mọi người sẽ tiếp tục theo dõi những vlog đời sống của hai chàng trai ở Thảo Điền nha. Ngoài ra ở độ tuổi U35 thì tụi mình nghĩ bạn bè hoặc là những người ở độ tuổi tụi mình cũng sẽ nghĩ một chuyện, đó là mua nhà hay là thuê nhà. Thì đối với mình á, thì mình sẽ muốn có cảm giác có một cái sở hữu gì đó, nên là mình sẽ rất mua nhà hơn, kiểu mình sẽ được sở hữu lâu dài về cái tài sản đó luôn. Còn mình thì mình không có cảm giác gì hết. Mình vẫn đang rất là ok với cái câu chuyện thuê nhà ở cái độ tuổi này. Khi mà thuê nhà thì tụi mình có thể có nhiều lựa chọn. Mình có thể sống ở cái khu này vài năm, xong sau đó thì mình lại chuyển qua một cái khu khác vài năm, để mình có thể hiểu thêm về những cái khu ở khác nhau, những cái địa điểm khác nhau, khá là vui. Thì thật ra là tụi mình cũng chưa có một cái quyết định về chuyện mua nhà hay là thuê nhà, tại vì đó còn là một câu chuyện của tương lai xa về sau này nữa. Còn mọi người thì sao? Mọi người thích mua nhà hay là thuê nhà hơn? Có gì mọi người comment cho mình biết với nha.
Hello mọi người, lại là Hùng Mình Thọ ở Thảo Điền đây. Sáng hôm nay thì tụi mình sẽ đi một cái cà phê để làm việc. Tụi mình đều làm trong ngành sáng tạo. Lâu lâu tụi mình cũng muốn thay đổi môi trường làm việc. Nhưng hôm nay thì tụi mình sẽ muốn đi làm ở quán cà phê mới mở gần nhà để gọi là up mood, khơi gợi một cái cảm hứng làm việc tốt hơn. Bây giờ tụi mình sẽ đi metro để vào trung tâm quận nhất và đi mua sắm. Ok không?
cái đường này. Hiện tại tụi mình đang ở Lumiere, thì hồi lâu mình có đi Phúc Long ở đây, xong rồi thấy xung quanh cũng khá là đẹp, kiểu kiến trúc với lại cái công viên xung quanh cũng khá là đẹp, cho nên là hôm nay tụi mình sẽ đi dạo vòng vòng đây, xong rồi sẽ đi Farmer Market để mua đồ ăn cho buổi tối nay. Come to peace with, there is always more to do. Chisel it in, calm is your gift to yourself and all around. Regulated, life's a work of art. Romanticize it. Live your best life, simply enjoy it. Tối nay thì tụi mình sẽ nấu mì tươi Tân Quan Ký ăn chung với lại nước lèo. Nước lèo thì tụi mình sẽ có dựng heo, bò viên với lại có thêm cải tầng ô. Tụi mình cũng hơi lo là nấu nước lèo sẽ không được đậm đà lắm, cho nên tụi mình có mua thêm một gói cốt lẩu của Hai Đi Lao. Thì gói cốt lẩu này là gói cốt lẩu Trường Thọ, là nước hầm xương luôn. Theo hướng dẫn sử dụng là tụi mình sẽ phải trụng mì với nước sôi trong 15 đến 20 giây, xong rồi trụng qua nước lạnh 3 đến 5 giây, xong rồi trụng lại nước sôi 3 giây. Nên bây giờ mình sẽ bỏ đá ra tô để theo hướng dẫn sử dụng.
Hello mọi người, tối nay sau khi mà ăn tối xong thì tụi mình có một chút thời gian nên bây giờ mình sẽ unbox hai cái món đồ mà tụi mình mới có gần đây. Đầu tiên là sẽ là một cái món từ cái brand tên là Nico Studio. Thì thật ra là cái này khi mà mình lướt Instagram thì mình thấy nó và mình khá là thích. Thì đây là một cái incense holder, là cái gì ta? Là một cái đế để đốt trầm. Theo mình biết thì cái shop này là họ làm cái này bằng tay, nhìn rất là dễ thương, nghĩa là không cái nào giống cái nào hết. Nó hơi giống như đốt nhang. Cái này sẽ kiểu là hương kiểu hơi thơm thơm phòng á, khá là dễ chịu. Mình đoán là như thế. Và tiếp theo đó là một chiếc đĩa than của là ai mà mọi người cũng biết rồi đó, là Taylor Swift. Đây là album 1989, cũng là một trong những album yêu thích nhất của Hùng với mình. Trong album này thì bạn Hùng thích nhất bài gì? Trong album này mình thích nhất bài Style với lại Out of the Wood ngay đây luôn.